Nhân vật chính của bộ phim là Hana, một nữ sinh viên luôn tự ti về cân nặng của bản thân. Cô gái mắc chứng ăn uống không kiểm soát. Dù đã thử đủ phương pháp ăn kiêng, cũng như dành thời gian để tập thể dục, thế nhưng kết quả vẫn không như mong muốn. Hana hiện là sinh viên của một trường đại học y dược. Mỗi khi có tiết giải phẫu cơ thể, cả lớp sẽ được thực hành mổ xẻ những xác chết được hiến tặng. Mặc dù đã học qua trường lớp, nhưng mỗi lần chạm vào xác người chết lại khiến cô gái không khỏi lo lắng. Chuyện bắt đầu vào một hôm, cả nhóm đã tụ tập tại một quán rượu để chúc mừng sinh nhật Hana. Trong bữa tiệc, cô tình cờ gặp lại Melissa, người bạn cũ béo phì thời trung học. Hana vô cùng bất ngờ khi thân hình cô ấy lúc này trông vô cùng thon gọn. Melissa thừa nhận mình đã dùng một loại thuốc đặc biệt để giảm cân. Nó chỉ vừa được tung ra thị trường chợ đen, hoàn toàn chưa được cơ quan quản lý y tế cấp phép. Nói xong, Melissa lấy trong túi ra một viên thuốc đưa cho Hana. Nhìn thấy cô gái ngập ngừng, Melissa định lấy lại viên thuốc thì Hana bất ngờ liền cho nó vào miệng. Cô gái vô cùng hài lòng, bèn đưa cho Hana thêm một viên nữa và bảo cô hãy chờ đón sự thay đổi của cơ thể. Sáng hôm sau, Hana vừa ngủ dậy, nhìn thấy trên sàn nhà có hàng chục hộp thức ăn vương vãi. Cô bước lên bàn cân và ngạc nhiên khi thấy mình đã giảm hẳn được 1 kg. Bất ngờ về công dụng của loại thuốc thần kỳ, Hana bèn nhắn tin cho Melissa để hỏi thông tin và giá cả của nó. Ngày hôm sau, tại phòng thí nghiệm, Hana đã đem viên thuốc đi phân tích. Kết quả cho thấy nó chứa chủ yếu là canxi phosphate, thành phần chính bên trong tro cốt của người chết. Hana kể lại chuyện này cho cô bạn thân Josie. Cô gái cười đùa cho rằng có lẽ Hana đang ăn tro cốt của một ông già nào đó. Cả lớp sau đó tiếp tục với màn giải phẫu cơ thể người. Lần này cái xác là của một người phụ nữ thừa cân tên Bertha. Trong lúc tháo phần xương sườn của cái xác, Hana chợt lóe trong đầu một suy nghĩ táo bạo. Tối hôm đó, cô lén ở lại phòng thí nghiệm, dùng phần xương của cái xác cho vào lò thiêu. Sau khi đã thành tro, Hana mang về nhà và rải nhuyễn, cho vào những viên nan để dùng dần. Cô sau đó còn thử uống một viên thành phẩm để kiểm tra công dụng. Vừa uống xong thì bỗng bụng cô phát ra những âm thanh kỳ lạ. Hana nghĩ rằng mình chỉ đói bụng nên cũng không suy nghĩ nhiều. Thế nhưng ngày hôm sau, khi đang pha trà trong bếp, Hana chợt nhìn thấy bóng dáng một người phụ nữ béo phì, phản chiếu bên trong chiếc ấm nước. Tuy nhiên khi quay lại kiểm tra thì hoàn toàn không có ai. Hana ghi lại hiện tượng này trong nhật ký, tự hỏi liệu nó có liên quan đến thứ thuốc cô uống, hay chỉ đơn giản là ảo giác. Những ngày sau đó, Hana vẫn đều đặn uống thứ thuốc thần kỳ, còn chăm chỉ tập thể dục để mau lấy lại vóc dáng. Nữ huấn luyện viên tên Alanza nhìn thấy cơ thể cô gái thay đổi nhanh chóng thì rất ấn tượng, còn xin được chụp với cô một tấm để đăng lên mạng xã hội. Hana từ lâu đã yêu thầm huấn luyện viên của mình, nên khi được cô ấy công nhận thì vô cùng vui sướng. Tối hôm đó khi ở nhà đọc bình luận dưới bài đăng, chợt tiếng kêu kỳ lạ lại phát ra trong bụng cô gái. Hana nhìn vào ảnh phản chiếu của chiếc ấm nước thì phát hiện người đàn bà béo phì lần trước. Để kiểm tra, Hana liền thử đặt ở vị trí đó một chiếc gương. Nhưng nhận ra người đàn bà kia không phản chiếu lại trong gương, mà chỉ xuất hiện trên bề mặt chiếc ấm. Điều này khiến cô nhận ra, bà ta chỉ có thể nhìn thấy qua những bề mặt cong. Cô sau đó tiếp tục đưa chiếc thìa lên kiểm tra, nhìn thấy bóng người đàn bà càng lúc càng gần. Đến khi nhìn rõ khuôn mặt mới nhận ra bà ta chính là Bertha, cái xác mà bọn họ đang giải phẫu trong phòng thí nghiệm. Điều này khiến Hana cảm thấy hoang mang, không hiểu vì sao bà ấy lại xuất hiện trước mặt mình. Ngày hôm sau mẹ của Hana thông báo rằng bà sẽ đi du lịch nước ngoài vài ngày, nhờ cô trông coi cũng như chăm sóc bố ở nhà. Ngay khi bà ấy vừa đi khỏi, thì đêm hôm đó Hana nằm mơ thấy một giấc mơ đáng sợ. Cô nhìn thấy Bertha đang lơ lửng ngay trên đầu mình. Cơ thể bà ấy từ từ hạ xuống, cho đến khi hòa làm một với cô gái. Ngay lập tức Hana liền giật mình tỉnh giấc khỏi cơn ác mộng. Thời gian tiếp tục trôi qua, Hana dù liên tục gặp những chuyện kỳ lạ, nhưng vẫn không từ bỏ việc uống thuốc. Chỉ trong vòng 6 tuần, cơ thể cô gái đã thay đổi rõ rệt, cân nặng cũng giảm liên tục không ngừng. Alanza nhìn thấy tốc độ giảm cân quá nhanh của Hana, nghi ngờ cô đã sử dụng phương pháp tiêu cực, liền khuyên cô nên dừng lại trước khi cơ thể gặp nguy hiểm. Tuy nhiên Hana thất vọng nói rằng mình chỉ làm theo liệu trình được chỉ định, còn bảo tất cả những gì bản thân nỗ lực đều chỉ vì muốn được cô gái công nhận. Hana sau đó trở về nhà, tức giận xé nát bảng kế hoạch giảm cân của mình. Trong lúc đang buồn bã, chợt một thanh sô cô la từ trong góc phòng bay đến chỗ cô gái. Nhận ra đó chính là Bertha, cô gái liền đưa thanh sô cô la lên miệng và ăn ngấu nghiến. Ngay sau đó những thanh sô cô la khác lại tiếp tục được đẩy đến, như muốn Hana phải ăn hết chúng. Vài ngày sau trong buổi học giải phẫu, nhóm sinh viên kiểm tra kỹ cái xác thì phát hiện Bertha từng mắc phải ung thư gan. Giáo sư xác nhận căn bệnh đã ở giai đoạn khá nặng, thậm chí còn di căn đến thành bụng. Chiều hôm đó, Hana quay trở lại phòng gym để tập luyện. Alanza nhìn thấy cô gái thì chủ động đến bắt chuyện, còn xin lỗi vụ lần trước vì đã nghi ngờ sự quyết tâm của cô. Hana vui vẻ chấp nhận lời xin lỗi và từ từ tiến lại gần người phụ nữ. Bầu không khí dần trở nên nóng lên và cả hai bất ngờ hôn lấy nhau một cách say đắm. Kể từ ngày hôm đó, Hana quyết định sẽ thay đổi bản thân. Cô ngừng uống loại thuốc kỳ lạ kia, thay vào đó mua những thực phẩm healthy, định sẽ giảm cân một cách khoa học hơn. Thế nhưng một lát sau, khi đang cầm điện thoại lướt mạng, bỗng cánh cửa tủ lạnh tự động bật mở. Lò vi sóng phát ra những âm thanh kỳ lạ. Hana nhìn vào ảnh phản chiếu từ chiếc thìa, thì phát hiện Bertha đang đứng ngay sau lưng, với cơ thể đã trở nên to lớn hơn rất nhiều. Nhận ra người phụ nữ muốn điều khiển mình, Hana tức giận vứt hết đống thức ăn trong tủ lạnh vào thùng rác, sau đó leo lên giường đi ngủ để qua cơn đói. Thế nhưng chỉ ít phút sau, cánh cửa phòng ngủ tự động mở ra.
Hana không chỉ nghe thấy tiếng thở nặng nề của người phụ nữ, mà còn nghe rõ cả tiếng bước chân đang tiến lại gần. Cô gái sợ hãi vội chạy đến khóa cửa lại, sau đó trùm chăn cố nhắm mắt đi ngủ. Tuy nhiên đến khi tỉnh lại, Hana phát hiện bản thân đang đứng trong bếp. Cô nhận ra mình đã ăn sạch mọi thứ trong tủ lạnh một cách vô thức. Nhận thấy bản thân bắt đầu có những hành vi kỳ lạ, Hana ngày hôm sau đã hẹn gặp Melissa, tiết lộ rằng những viên thuốc của cô gái được làm từ tro cốt người chết. Melissa nghe xong thì vô cùng sửng sốt, thừa nhận rằng đôi khi mình cũng cảm thấy có ai đó ở bên cạnh. Cô gái còn thường xuyên gặp ác mộng, và điều đó chỉ chấm dứt khi cô ngưng không sử dụng thuốc nữa. Hana sau đó đến bệnh viện khám sức khỏe. Bác sĩ sau khi siêu âm, thông báo rằng trong cơ thể cô có một khối u nhỏ. Tuy nhiên nó là khối u lành tính nên hoàn toàn có thể yên tâm. Hana sau đó vào thư viện và ghi lại mọi thứ vào nhật ký. Cô định thức đến sáng để xem ảo giác có xảy ra không. Tuy nhiên sau một lúc ngồi im, đôi mắt cô gái bắt đầu chuyển động một cách kỳ quái. Chưa kịp hiểu chuyện gì xảy ra, chiếc ghế ngồi bất ngờ tự trượt lùi về sau, khiến Hana hoảng sợ vội gom đồ rời khỏi thư viện. Ngày hôm sau trong lúc đang thực hành giải phẫu, cô gái tưởng tượng cái xác trước mặt là một chiếc bánh ngọt khổng lồ. Một cảm giác thèm ăn mãnh liệt xuất hiện, khiến cô muốn cắn và nuốt chửng lấy nó. May mắn các thành viên trong nhóm đã kịp thời giúp cô cắt ngang dòng suy nghĩ đó. Nhìn thấy cô gái biểu hiện kỳ lạ, Josie đã đến để hỏi rõ sự tình. Cô gái khuyên Hana đừng nên tiếp tục dùng loại thuốc giảm cân kia nữa. Tuy nhiên Hana lại nổi nóng, cho rằng mình chẳng làm gì sai khi muốn cải thiện bản thân, còn gọi Josie là đồ béo phì và thảm hại. Nghe những lời này khiến cô bạn thất vọng liền bỏ đi. Tối đó Hana có hẹn tới nhà Alanza. Cả hai cùng nhau uống bia và có một khoảng thời gian thân mật trên giường. Thế nhưng đến khuya khi đang ngủ, chợt bụng của Hana lại phát ra những âm thanh kỳ quái. Đến khi cô mở mắt ra, phát hiện mình đang ngồi dưới bếp và đã ăn sạch toàn bộ thức ăn trong tủ lạnh. Alanza sau đó bước ra, nhìn thấy khung cảnh trước mắt thì vô cùng bàng hoàng. Lúc này bạn cùng phòng của Alanza vừa về đến. Hana quá xấu hổ nên liền lập tức bỏ chạy khỏi đó. Trên đường về nhà, cô gái nhìn vào tấm gương ven đường và kinh hãi nhận ra Bertha đang đi theo phía sau mình. Cô gái hoảng sợ vội chạy vào cửa tiệm gần đó để mua vài hộp thức ăn. Vừa về đến nhà liền chạy vào phòng khóa trái cửa. Bất ngờ cửa sổ bên ngoài bị đập vỡ, Bertha xuất hiện và từ từ bò lên giường. Hana lập tức lấy số thức ăn vừa mua, cho vào miệng ăn ngấu nghiến. Vừa ăn vừa hỏi rằng, đây có phải điều mà bà muốn hay không? Sau khi đã ăn sạch hết đống thức ăn, Hana chạy xuống tủ lạnh để lấy thêm đồ. Chợt cô nhìn thấy chiếc camera đặt gần đó, bèn mang nó về phòng và hướng về phía giường ngủ của mình. Sáng hôm sau vừa mở mắt, Hana nhìn thấy quanh miệng dính đầy dung dịch màu trắng. Khi kiểm tra camera, cô phát hiện bản thân đã tự ý tỉnh dậy giữa đêm và ăn ngấu nghiến lọ kem dưỡng thể để trên bàn. Một thời gian sau, cơ thể của Hana đã gầy đến mức lộ cả xương. Cân nặng của cô cũng chỉ còn khoảng 45 kg. Hana sau đó hẹn gặp Josie tại thư viện và thú nhận rằng đã dùng tro cốt của Bertha để bào chế thuốc, nên giờ bà ta đang ám lấy mình. Càng ăn cô lại càng ốm yếu, trong khi người phụ nữ ấy càng lúc càng trở nên to lớn hơn. Nhìn thấy Josie có vẻ hoài nghi, Hana bèn đưa cho cô gái một chiếc thìa để tìm kiếm ảnh phản chiếu của người phụ nữ. Cô sau đó bắt đầu nhảy tại chỗ với mục đích làm giảm đường huyết. Ngay lập tức Bertha liền xuất hiện, khiến đồ vật xung quanh tự động văng tứ tung. Nhận thấy không thể tiếp tục để mọi chuyện như vậy, cả hai sau đó đã đến gặp chị gái của Bertha. Bà ta bảo rằng em mình chết do ung thư gan, mà nguyên nhân là do một khối u nhỏ trong tuyến tụy. Nghe đến đây Hana chợt nhớ ra, vài ngày trước bản thân cũng bị chẩn đoán có một khối u trong người. Dường như cả hai có một mối liên kết nào đó. Cô gái sau đó lập tức về nhà, định sẽ trả lại phần tro cốt đã lấy cắp của cái xác. Lúc này mẹ của cô cũng vừa về đến. Hana chạy vào phòng tìm số thuốc của mình, nhưng bà ta bảo lúc nãy đã tiện tay đem vứt chúng đi. Hana vội lao ra ngoài và may mắn tìm thấy số thuốc trong một túi rác. Đúng lúc này, tiếng kêu kỳ lạ lại phát ra trong bụng cô gái. Hana lập tức chạy về nhà, mở tủ lạnh và cho một chai tương ớt vào miệng uống một hơi. Bà mẹ hoang mang không hiểu chuyện gì, thì bên ngoài bất ngờ có tiếng gõ cửa. Hana định ngăn mẹ mình lại, nhưng cánh cửa bất ngờ nổ tung. Đồ đạc trong nhà sau đó cũng bắt đầu bay loạn xạ. Hana chạy vào bếp, nhưng Bertha lập tức túm lấy tóc, kéo cô gái ngã xuống sàn. Người đàn bà sau đó trèo lên người cô. Bị trọng lượng khổng lồ từ cơ thể của bà ta đè chặt, khiến cô gái đau đớn không thể cử động. Trong lúc tuyệt vọng, Hana với tay lấy chai nước tẩy nhà bếp gần đó, cho vào miệng uống một hơi, khiến người đàn bà ngay lập tức rời khỏi người cô gái. Hana sau đó chạy thẳng tới phòng giải phẫu của trường, định sẽ tự phẫu thuật để lấy khối u trong người ra ngoài. Hana cho rằng tro cốt của Bertha đã tạo nên khối u, và nếu có thể loại bỏ nó, mối liên kết giữa cô và người phụ nữ cũng sẽ biến mất. Josie cố gắng khuyên ngăn do việc này quá nguy hiểm, thế nhưng Hana cho rằng đây là cách duy nhất. Nếu muốn bệnh viện phẫu thuật phải chờ mất vài tháng, mà cô thì không thể sống sót cho đến lúc đó. Nói xong Hana tự tiêm insulin để hạ đường huyết, rồi nằm xuống cạnh thi thể của Bertha. Trong cơn mơ màn, cô cảm thấy cái xác đang từ từ quay đầu nhìn về phía mình. Một tấm vải nhựa bất ngờ trùm lên người Hana. Đến khi nhìn lại xung quanh, cô phát hiện bản thân đang nằm dưới một hố rác. Hana lấy con dao và tự rạch vào bụng mình, định móc khối u nằm trong tuyến tụy ra ngoài. Bất ngờ có một tiếng động sột soạt phía trước. Hana nhìn lên thì thấy Bertha đã đứng ngay trước mặt từ lúc nào. Cô gái sợ hãi vội đưa tay vào sâu hơn để tìm khối u, trong khi người đàn bà đang từ từ tiến lại gần. Ngay khi vừa chạm được nó, Bertha liền túm lấy chân cô gái rồi kéo về phía trước.
Chớp lấy thời cơ, Hana bèn chụp lấy khối u và đưa thẳng vào miệng người đàn bà. Bà ta sau đó cắn mạnh một phát đứt luôn cả bàn tay cô gái, nhưng khi nhìn lại thì phát hiện đó chỉ là ảo giác. Lúc này một túi rác trên cao rơi xuống. Hana ngước nhìn lên thì thấy đó chính là bản thân cô gái. Cả hai nhìn nhau và trong khoảng khắc ấy, Hana như đã hiểu ra được con người thật của mình. Bất ngờ Joshi tát mạnh vào mặt Hana, kéo cô trở về thực tại. Thì ra cô gái đã tự phẫu thuật thành công, dù cho vết thương đang bị chảy máu không hề ít. Vài ngày sau, thi thể của Bertha cuối cùng cũng được hỏa táng. Vào cuối học kỳ, các sinh viên đã đến tham dự một buổi lễ tưởng niệm dành cho những người đã hiến xác cho y học. Chị gái của Bertha cũng có mặt tại đó để tiễn biệt em mình. Kể từ ngày hôm đó, Hana cũng không còn nhìn thấy người phụ nữ trong gương. Cô đến gặp Alanza và thừa nhận bản thân đã có một khoảng thời gian bất ổn, tuy nhiên khẳng định mình đang cố gắng để thay đổi bản thân tốt hơn. Cả hai sau đó làm hòa và khoảng cách cũng dần được xóa bỏ. Tưởng rằng mọi chuyện sẽ trở lại tốt đẹp, thế nhưng ngay phân cảnh tiếp theo, Hana tỉnh dậy trong khi miệng vẫn đang nhai ngấu nghiến thứ gì đó. Cô gái bước đến ghế sofa và chứng kiến cảnh tượng kinh hoàng. Xác của Alanza đã bị móc sạch nội tạng. Liệu rằng linh hồn của Bertha vẫn đang ám lấy Hana, hay chính cô gái đã trở thành một con quái vật mới? Các bạn hãy tự đưa ra suy đoán nhé. Bộ phim đến đây cũng đã hết. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bộ phim hay sắp tới. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.